thưa quý vị, từ một nông dân làm nhiều nghề nhưng chỉ đủ ăn, đến nay một lão nông ở thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trở thành tỷ phú với thu nhập lên đến gần 3 tỷ mỗi năm. Từ cái khó ló cái khôn, thương lái ép giá khi thu mua sữa của gia đình nên ông nghiên cứu tự chế biến sữa chua. Thương hiệu sữa chua ông Nhiệm sản xuất đang làm mưa làm gió trên thị trường. Để có tiếng tăm, ông Nguyễn Văn Nhiệm phải mất rất nhiều năm tìm tòi, nghiên cứu sản xuất ra sữa bò Thanh Trùng từ chính sữa bò của trang trại gia đình. Hơn 30 năm trước, ông từ Hải Dương vào Bà Rịa Vũng Tàu làm kinh tế mới, chủ yếu trồng trọt, chăn nuôi nhỏ lẻ. Thời gian sau, chính quyền hướng dẫn chăn nuôi bò. Lúc này, ông quyết định mua 5 con bò sữa về nuôi. Sữa dắt ra bao nhiêu, bán hết bấy nhiêu, nhưng chỉ được thời gian đầu. Không chịu bó gối ngồi nhìn, ông Nhiệm khăn gói đến các vùng chăn nuôi bò sữa lớn như Củ Chi, Sơn La, học hỏi thêm kinh nghiệm làm ra các sản phẩm từ bò sữa. Phải biết nó cho ăn như thế nào cho nó đủ cái chất để nó tiết ra sữa, nó thiếu đi thì mình phải bổ sung thêm. Nó lại phải quen cái người chăm sóc. Ông Nhiệm trở về, chi trên 2 tỷ đồng đầu tư máy nấu, máy ủ, máy làm lạnh, kho chứa, bồn chứa để thử nghiệm làm sữa chua và sữa Thanh Trùng. Ông còn chế biến thêm sữa chua trân châu, sữa chua nếp cẩm, được khách hàng đón nhận tích cực. Mỗi ngày ông cung cấp ra thị trường khoảng từ 300 đến 400 kg sữa. Hiện có 6 cửa hàng chuyên bán sữa ông Nhiệm. Này, tính toán suy nghĩ ra phải bắt đầu phải làm khởi đầu làm sữa chua. Làm này lúc đầu cứ cả chật cả ruột tới lúc bán ra được ngoài, lúc đầu là chỉ trên xe máy thôi, xong rồi chở đi trả cho ăn thử, thấy nhiều người ta khen ngon quá thế là cứ làm dần dần phát triển, nên cứ làm đâu hết đó thế là bắt đầu vào là làm thêm cả sữa hũ rồi là mấy cái thứ nữa. Việc làm sữa chua đang sử dụng nguồn từ 30 con bò của gia đình, cộng thêm việc liên kết thu mua từ các hộ nuôi khác. Một tháng sản xuất 10 tấn sản phẩm. Hiện trang trại chăn nuôi và sản xuất của gia đình ông Nhiệm được chứng nhận sản phẩm Việt Gáp.